Gần đây, tiến độ liên quan đến tàu sân bay Phúc Kiến đang ngày càng được đẩy nhanh. Trong tương lai có thể thấy trước, tàu sân bay Phúc Kiến cũng sẽ sớm hoàn thành các thử nghiệm về hệ thống phóng máy bay. Điều này có nghĩa là Phúc Kiến đang dần bước vào giai đoạn trưởng thành và trong một ngày nào đó sắp tới sẽ trở thành lực lượng nòng cốt của Hải quân. Ở đây, tôi xin đưa ra kết luận của cá nhân. Dựa trên những thông tin hiện bong tàu và phần cứng tổng thể của Phúc Kiến không có khuyết điểm lớn nào, có thể coi là một siêu tàu sân bay xuất sắc. Trong thiết kế về vị trí bảo đảm cho máy bay trên hạm, thậm chí còn có những điểm đổi mới so với các đồng cấp. Còn về vấn đề tranh cãi liên quan đến số lượng máy phóng, có thể tham khảo các chương trình trước đây của tôi. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng bàn về thiết kế bong phẳng với máy phóng thẳng được trang bị lần đầu tiên trên Phúc Kiến và rốt cục nó sẽ mang lại bao nhiêu sức mạnh chiến đấu cho Hải quân của Trung Quốc. Xin chào các quý vị khán giả, chúc các bạn có một ngày tốt lành. Chào mừng đến với Beam Emmer Military. Hôm nay, chúng ta sẽ nói về tàu sân bay Phúc Kiến, Trung Quốc. Trước hết, thế nào là sức mạnh chiến đấu của tàu sân bay? Đối với một tàu sân bay, tiêu chuẩn vàng để đánh giá sức mạnh chiến đấu không gì khác ngoài năng lực tác chiến hàng không. Nói cách khác, chính là khả năng vận hành hiệu quả các máy bay trên hạm, mà năng lực tác chiến hàng không lại tuân theo nguyên lý thùng gỗ. Trong vô số mắt xích, tấm ván ngắn nhất sẽ quyết định giới hạn tối đa về khả năng xuất kích của tàu sân bay. Để khán giả dễ hiểu, tôi tạm chia khả năng xuất kích của tàu sân bay thành 3 điểm nghẽn chính: khả năng phóng máy bay, khả năng thu hồi máy bay, khả năng bảo đảm hậu cần kỹ thuật. Dĩ nhiên, trên thực tế còn phức tạp hơn nhiều, nhưng chắc chắn quý vị sẽ không muốn chúng tôi biến buổi chia sẻ này thành một bài giảng toán ứng dụng về mô hình điều phối đại học đâu. Giờ hãy cùng phân tích từng điểm một. Thứ nhất, nút thắt ở khâu phóng máy bay. Điều này cần giải thích một chút. Máy bay hạm khi xuất kích không phải cứ bay lên là xong, mà cần lập đội hình trên không trung, sau đó mới tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ tác chiến. Bất kể là tại sân bay trên đất liền hay trên tàu sân bay, đường băng hay máy phóng đều có giới hạn về số lượng. Điều đó tạo ra vấn đề. Máy bay muốn cất cánh phải xếp hàng và càng phải giảm thiểu tối đa thời gian chờ đợi. Hãy thử nghĩ xem, nếu chiếc đầu tiên đã cất cánh, nhưng đồng đội phía sau phải vòng vèo cả tiếng trên trời mới được bay lên, thì nhiên liệu và cả bữa ăn của phi công đều sẽ cạn kiệt trước khi đội hình hoàn chỉnh. Chính vì vậy, trong quá trình triển khai thực tế, các phi công sẽ được chuẩn bị đồng loạt, cùng khởi động động cơ, cùng kiểm tra hệ thống, sau đó xếp thành hàng và thực hiện cất cánh liên tiếp trong thời gian ngắn nhất, đảm bảo đội hình tác chiến được hình thành hiệu quả. Vì vậy, ở phần khả năng phóng, ngoài giới hạn về khoảng cách giữa các vị trí phóng trên tàu, tức là mất bao lâu để có thể phóng một chiếc, còn một yếu tố nữa rất quan trọng, khu vực xếp hàng trên bong, nơi các máy bay chờ cất cánh rộng bao nhiêu, có thể chữa bao nhiêu chiếc cùng lúc. Chính điểm này là một trong những lý do khiến tàu Phúc Kiến được gọi là siêu tàu sân bay. So với các tàu như Liaoning, Shandong hay HMS Queen Elizabeth của Anh, lợi thế lớn nhất của Phúc Kiến nằm ngay ở chỗ không gian chờ cất cánh trên bong được để lại rộng hơn rất nhiều. Rộng như thế nào? Cái hay chính là phần phía trước của bong được làm phẳng. Những chiếc máy bay chuẩn bị xuất kích có thể dừng thành một hàng dài hoàn chỉnh. Vị trí này được thiết kế rất tiện, mũi, thân tàu cong về bên ngoài, cho phép tiêm kích dễ dàng khởi động động cơ rồi kéo thẳng vào vị trí phóng ngay. Lúc này có người sẽ hỏi, nếu bạn cho cả dãy máy bay đứng chờ trên đấy, thì có đồng nghĩa là chiếc máy phóng nằm phía dưới sẽ bị che, không dùng được sao? Vậy năng lực phóng máy bay của tàu không bị giảm đi rất nhiều à? Còn nhớ tôi đã nói trước đó không? Năng lực hàng không của tàu sân bay tuân theo nguyên lý thùng gỗ, nghĩa là hiệu suất toàn cục bị quyết định bởi mắt xích ngắn nhất. Để minh họa, tôi tính một chút số liệu. Một chiếc tàu sân bay lớp Nimitz khi hoạt động tác chiến thường mang bao nhiêu máy bay? Khoảng 44 đến 48 máy bay cánh cố định, 4 máy bay cảnh báo sớm trên không, 5 máy bay tác chiến điện tử E-18G. Giả sử tính theo kịch bản tấn công toàn bong tối đa, mỗi lần xuất kích có thể gồm 2 máy bay cảnh báo sớm cùng với các máy bay cánh cố định khác. Nếu lấy tỷ lệ sẵn sàng hoạt động 80% làm chuẩn, thì tổng số máy bay thực tế có thể xuất kích trong một đợt cũng chỉ tầm khoảng 40 chiếc thôi. Còn về máy phóng, một máy phóng thông thường có thể phóng một chiếc trong vài chục giây. Hãy cùng đếm bằng ngón tay đây. 2 hay 3 máy phóng mà phóng khoảng 40 chiếc máy bay thì thời gian chênh lệch cũng chỉ là vài phút mà thôi.
Cái ảnh hưởng lớn hơn lại nằm ở khu vực chuẩn bị. Thứ nữa, đây vẫn là tính toán lý thuyết. Còn thực tế thì sao? Trước hết, máy phóng hơi Steam Catapult trên lớp Nimitz, kể cả khi thử nghiệm trong cảng, cũng chỉ thực hiện khoảng 50 lần không tải empty launches. Chưa kể, khi tàu chạy ở tốc độ cao, còn phải chia hơi cho hệ thống đẩy khác, nên con số khả dụng liên tục sẽ bị giảm mạnh. Vẫn còn một chuyện nữa. Thực tế rất hiếm khi một lần trực xuất kích sẽ huy động hơn 80% biên chế máy bay trên tàu để tạo thành một siêu nhóm lớn. Điều đó quá lý tưởng. Trên tàu sân bay luôn phải để lại những máy bay trực để đảm nhiệm các nhiệm vụ như tuần tra trên không, CAP, sẵn sàng cất cánh khẩn ngay để chặn, intercept, máy bay trực để tiếp nhiên hiệu cho đội bạn, buddy refueling, vân vân. Nên việc một lần phóng hơn 40 chiếc như mô tả thường chỉ xảy ra trong những đợt tấn công tập trung, rất hiếm. Ngay cả đối với Nimitz hay Ford, khi thực hiện toàn bom tấn công ở giới hạn cực đại, thực tế cũng thường chia thành hai nhóm cỡ 10 mấy chiếc, tổng cộng hơn 30 chiếc, nhưng chưa tới 35 chiếc. Trong thao tác phóng thực tế, thường thì một máy phóng ở phía sau bom chịu trách nhiệm phóng những máy bay xếp hàng ở phần đuôi, còn một máy phóng phía trước phóng những máy bay chờ ở đầu bom. Vậy là đủ. Đó là lý do tôi trước đây nhiều lần nhấn mạnh 3 máy phóng hay 4 máy phóng về năng lực thao tác hàng không có khác biệt bản chất. Hơn nữa, trong khâu này, tốc độ phục hồi cycle rate của máy phóng không phải là nút thắt, đặc biệt với máy phóng điện từ Electromagnetic Catapult. Yếu tố then chốt quyết định khả năng phóng lại là khả năng để bao nhiêu chiếc máy bay xếp chờ phía sau mỗi máy phóng, tức là không gian xếp hàng chờ trên bom mới là nhân tố cốt lõi của năng lực phóng. Còn về khả năng thu hồi thì thực ra các tàu sân bay trên thế giới không khác nhau nhiều, bởi vì hầu hết chỉ có một làn thu hồi. Điều này cũng đặt ra một giới hạn khá cứng cho năng lực hàng không của tàu. Một chiếc máy bay thu hồi mỗi phút là con số tối đa. Đây cũng là một trong những nút thắt giới hạn khả năng toàn bom tấn công của một cụm tác chiến tàu sân bay. Hãy tưởng tượng, một đội lớn hơn 30 chiếc máy bay xếp hàng chờ hạ cánh. Nhiều tàu sân bay xếp kể nhau, mỗi lần ra vào đều phải canh đúng, và chiếc cuối cùng trong đội đó phải lơ lửng trên không thêm nửa tiếng hoặc hơn. Khi đó bán kính tác chiến của máy bay sẽ co lại, phi đội sẽ bị giới hạn về thời gian tác chiến. Điều này là không thể tránh khỏi. Điều này phản ánh một thực tế. Với một cụm tác chiến tàu sân bay, khi xuất kích không nên để một lần huy động quá đông. Duy trì các đợt tấn công cỡ vừa, liên tục và luân phiên mới là cách tận dụng giá trị tổng thể của tàu sân bay hiệu quả nhất. Lấy ví dụ và số liệu, người Mỹ từng khảo sát năng lực xuất kích cực đại của tàu Nimitz trong một cuộc diễn tập cao điểm năm 1997. Vào ngày 20 tháng 7 năm 1997, cụm tác chiến do tàu Nimitz dẫn đầu cùng Liên đoàn Không quân Hải quân số 9 đã tham gia diễn tập. Kết quả cho thấy, trong 4 ngày vận hành liên tục 24/24, Liên đoàn Không quân số 9 đã thực hiện 975 sortie, lượt xuất kích, tấn công khoảng 776 mục tiêu và thả tổng cộng 1.336 quả bom. Ở ngày thứ tư của cuộc diễn tập, Liên đoàn số 9 còn đạt 279 sortie trong một ngày. Trong 4 ngày đó, họ áp dụng mô thức tác chiến liên tục, tuần hoàn như đã nói ở trên, với chu kỳ tác nghiệp trên bom là 75 phút, tức là khoảng thời gian giữa hai lần bộc phá phóng, quay, liên tiếp. Với cách làm này, Nimitz có thể duy trì trên 240 sortie mỗi ngày trong nhiều ngày liên tiếp và thả hơn 1.300 quả bom. Những con số nghe rất ấn tượng. Tuy nhiên, nếu soi kỹ báo cáo và thống kê, ta thấy cuộc diễn tập cực đại của Hải quân Mỹ diễn ra dưới điều kiện tương đối lý tưởng. Trong 975 sortie đó, về cự ly xuất kích có 56% diễn ra ở khoảng 200 đến 300 hải lý, còn chỉ 9% vượt trên 500 hải lý. Tổng thể, các sortie có cự ly dưới 300 hải lý chiếm tới 65%. Phần lớn các tiêm kích FA-18, Hornet, Super Hornet mang theo bom sắt, không laser, không điện tử. Sau khi phóng lên, dựa trên tình báo rõ ràng, bay thẳng tới mục tiêu, thả bom rồi quay về. Về cơ bản là kiểu bay trả về, shutter, turnaround, chứ không phải các nhiệm vụ vòng vèo, tác chiến sâu phức tạp
Ở đây chúng ta cần giải thích rõ cách thức xuất kích của máy bay trên tàu sân bay. Lấy ví dụ Hải quân Hoa Kỳ, phương thức tác nghiệp hàng không cơ bản được chia thành 3 loại. Toàn bong tấn công, full deck, attack. Đây là chế độ cổ điển, chuẩn bị càng nhiều máy bay trên bong càng tốt và trong thời gian ngắn nhất phóng toàn bộ ra để tạo thành một đội lớn 40 chiếc tấn công tập trung gây áp đảo mục tiêu. Chế độ này thường dùng trong những tình huống đối kháng độ cao. Quân đội Mỹ gọi giai đoạn này là đợt tấn công tập trung và trong các chiến dịch quy mô lớn, họ cho rằng giai đoạn này có thể kéo dài 1 đến 3 ngày trước khi chuyển sang giai đoạn tiếp theo. Phân waves, chu kỳ vòng lặp liên tiếp. Đây là chế độ dùng nhiều nhất về mặt số lượng tổng thể, chia phi đội trên tàu thành 2 đợt, khoảng 20 chiếc mỗi đợt và cho xuất kích luân phiên theo chu kỳ. Cách làm này vừa đảm bảo cường độ tấn công, vừa giữ được tính liên tục của hỏa lực, có thể duy trì tấn công không gián đoạn trong 24 giờ. Khoảng cách giữa các wave liên tiếp thường dưới 1 giờ. Chu trình xuất kích linh hoạt, cyclic, sortie on demand, cho phép các phi đội nhỏ cơ động cất cánh theo nhu cầu để thực hiện các cuộc tấn công điểm đến điểm. Ở giai đoạn này sẽ phát huy khả năng đồng thời cất cánh và dần dần thao tác mà nhiều khán giả vẫn hay quan tâm. Thực ra, nhiều khán giả băn khoăn về chuyện máy phóng C2 của Phúc Kiến xâm lấn vào phần bong hạ cánh. Tôi muốn mọi người nghĩ kỹ một chút. Chức năng đó trong thực tế cần dùng khi nào? Trong môi trường cường độ thấp, khi ta tiến hành đánh điểm vào mục tiêu, hoặc nói rõ hơn là khi hệ thống đối phương đã bị ta phá vỡ nghiêm trọng và bị đè bẹp, lúc đó mới cần tới sự hỗ trợ kiểu này. Lại lấy ví dụ Mỹ, họ dùng kiểu tác chiến này thường ở giai đoạn tác chiến liên tục. Ở giai đoạn đó, Mỹ cho rằng hệ thống phòng thủ đối phương về cơ bản đã bị tàn phá. Lực lượng đổ bộ bắt đầu tiến sâu, đặt chân lên bờ một cách vững chắc để đưa xe tăng, pháo hạng nặng v.v. lên bờ và thực hiện hỗ trợ hỏa lực, khi đòi hỏi hỗ trợ cho máy bay trên hạm giảm bớt. Ở giai đoạn này, người Mỹ thậm chí có thể chỉ bố trí 12 giờ nhiệm vụ ban đầu trong ngày, còn 12 giờ còn lại để nghỉ ngơi. Tôi muốn nói, với ta, nếu đã đến giai đoạn như vậy, thì vài phần trăm bất tiện có lẽ không đáng bận tâm. Khi môi trường chiến trường đã mở rộng tới mức như vậy, ngay cả H-6 cũng có thể dùng pod quang điện để tìm mục tiêu trên phố. Nó có thể mang bom dẫn đường bằng laser để ném. Thật sự, chẳng mấy ai bận tâm về vài chỉ số kỹ thuật nhỏ này nữa. Cuối cùng, điểm giới hạn năng lực tác nghiệp của tàu sân bay là khâu bảo đảm. Dù dùng cách tác nghiệp nào, thì máy bay vẫn phải được nhiên liệu, treo vũ khí, sửa chữa, kiểm tra, v.v. mới có thể tái xuất kích. Cho dù tàu phóng nhanh đến đâu, thu hồi điêu luyện tới mức nào, nếu máy bay chưa được chuẩn bị xong, thì mọi chuyện đều chỉ là nói suông. Ở đây, cần nhắc tới một cái tên mà nhiều khán giả có thể đã nghe tới quá nhiều: bảo đảm một cửa. One Stop Support. Vậy, bảo đảm một cửa là gì? Là 2 chiếc duy nhất trên thế giới áp dụng bảo đảm một cửa, One Stop Support, chính là tàu Phúc Kiến và tàu Ford. Về hiệu quả của hệ thống một cửa trên Phúc Kiến thì xin lỗi, tôi không rõ lắm. Nhưng ở đây chúng ta có thể lấy thẳng hệ thống của tàu Ford để làm ví dụ minh họa cho mọi người. Chúng ta lấy Super Hornet làm ví dụ, bắt đầu từ trạng thái động cơ lạnh. Cụ thể, sẽ có những khâu bảo đảm nào? Tôi xin nói vắn tắt các bước như một danh mục. Kiểm tra tĩnh, Static Check. Kiểm tra trước khi khởi động, Pre-Start Check. Kiểm tra khi động cơ lạnh, Cold Engine Check. Chuẩn bị cho động cơ nóng, Hot Engine Prepare. Kiểm tra sơ bộ trước cất cánh, Pre-Takeoff Preliminary Check. Kiểm tra trước khi lăn, Taxi Out Check. Kéo lăn, Towing Taxi. Từ cất cánh đến kiểm tra cuối cùng, thực hiện phóng bằng máy phóng, Catapult và thực hiện nhiệm vụ. Trở về, hạ cánh, vận chuyển vào khu vực bảo dưỡng hoặc kiểm tra, Transit or Maintenance. Chuẩn bị cho lần xuất kích tiếp theo. Trong rất nhiều khâu như vậy, trên các tàu sân bay lớp Nimitz của Mỹ, mô hình bảo đảm cho máy bay từ lúc hạ cánh tới khi cất cánh vẫn là mô hình truyền thống. Sau khi máy bay hạ, nó sẽ lăn đến khu vực tiếp nhiên liệu để đổ xăng, rồi được xe kéo tới khu vực nạp đạn để treo hoặc nạp vũ khí, tiếp tục di chuyển tới vị trí máy phóng để sẵn sàng cho lần xuất kích tiếp theo. Nếu cần sửa chữa thì trước khi tiếp nhiên liệu, máy bay còn phải lăn tới khu vực chỉ định để tiến hành bảo trì.
Từ lúc hạ cánh đến khi cất cánh lại, máy bay phải chuyển qua 4-5 khu vực làm việc khác nhau. Điều này vô hình chung tăng các bước điều vận, giảm hiệu quả thao tác và kéo giảm giá trị xuất kích của máy bay. Trong cuộc diễn tập tăng cường mà tôi đã đề cập trên tàu Nimitz, chính các bước di chuyển qua lại này đã giới hạn năng lực xuất kích. Thậm chí, trên tàu Nimitz có những điểm bảo đảm chỉ dùng 1 hoặc 3 ống tiếp nhiên liệu cũng gây ảnh hưởng nhất định. Để nâng cao hiệu suất bảo đảm cho máy bay và đơn giản hóa quy trình, tàu Lufthansa đã đưa vào khái niệm bảo đảm một cửa. Trên bong bay bố trí 18 khu vực một cửa và mỗi khu vực một cửa đều có khả năng hoàn thành các công việc như tiếp nhiên liệu, treo vũ khí, sửa chữa, cấp điện cho máy bay đều được thực hiện tại chỗ trong khu vực một cửa trên bong. Để hiện thực hóa bảo đảm một cửa cho máy bay, trên mỗi khu vực một cửa của Lufthansa, người ta bố trí 2 mô đun bảo đảm có nắp che. Một mô đun là mô đun nguồn điện, có cuộn cắp nguồn và nút điều khiển. Mô đun còn lại là mô đun tiếp nhiên liệu, với đường ống tiếp dầu riêng và van điều khiển. Việc tiếp dầu, treo đạn, bảo trì đều có thể tiến hành đồng thời tại chỗ. Cách làm này không chỉ giảm thời gian phải di chuyển máy bay qua nhiều khu vực khác nhau, từ đó tăng mạnh hiệu suất bảo đảm, mà giao diện tiếp dầu ở mô đun fork còn gần với vị trí tiếp dầu trên thân máy bay nên có thể dùng ống mềm ngắn hơn để tiếp dầu. Không như trên Nimitz phải kéo những ống dài lằng nhằng khắp bon, gây cản trở các công việc khác. Một số khu vực còn cho phép máy bay tự vào ra khu vực một cửa mà không cần xe kéo, từ đó giảm đáng kể số lượng lái xe kéo cần thiết. Hiệu quả cụ thể thể hiện rõ trên năng lực xuất kích. Sau khi Ford áp dụng một cửa và các tối ưu hóa khác, thời gian chuẩn bị xuất kích của máy bay trên tàu giảm từ 90 phút xuống còn 60 phút, nghĩa là năng lực xuất kích được cải thiện khoảng 33%. Trong 12 giờ, tàu lớp Nimitz tối đa có thể xuất kích khoảng 120 lượt, còn tàu lớp Fox có thể đạt 160 lượt. Thêm nữa, khi thực hiện nhiệm vụ 24/24 trong nhiều ngày liên tiếp, tàu Fox có thể duy trì trên 270 lượt xuất kích mỗi 4 ngày liên tiếp, vượt xa con số của Nimitz. Bảo đảm một cửa ngoài việc rút ngắn thời gian chuẩn bị cho máy bay trên tàu ra, còn giảm nhu cầu về nhân lực. Theo người Mỹ, trên USS Ford, vì mô hình một cửa tích hợp các nguồn lực như nhiên liệu, khí nén, nên số nhân viên trực tiếp vận hành được giảm bớt. Lớp Ford áp dụng mô hình một cửa, có thể tiết kiệm khoảng 60 nhân sự thao tác. Tiến bộ này cho thấy rằng, ngoài phần cứng thiết kế ra, những cải tiến về tư duy tác chiến, quy trình bảo đảm, chất lượng con người, tức phần mềm, cũng đóng vai trò then chốt đối với sức mạnh chiến đấu của tàu sân bay. Một tàu sân bay có mức độ mô đun hóa cao nhất, thường cũng là tàu linh hoạt nhất. Tàu sân bay vừa là biểu tượng của sức mạnh quốc gia, vừa là trung tâm để hải quân thực hiện tác chiến liên hợp đa lực lượng trên biển. Trước nay, người ta hay chú ý đến những chỉ số lộ rõ nhất khi đánh giá sức mạnh tàu sân bay: kích thước, choán tải, diện tích kho máy bay và bong, hệ thống radar, mô thức cất hạ cánh, loại máy bay và số lượng máy bay trên tàu. Những chỉ số ấy nhìn thì có vẻ đúng, nhưng đó chỉ là phần cứng. Vấn đề khó nhất trong vòng đời một tàu sân bay là làm sao để phát huy thực sự năng lực của phần cứng đó. Chiến tranh hiện đại, xét cho cùng, vẫn là cuộc cạnh tranh về nhân sự. Nếu thiếu người tải, nếu nhân lực không đủ hay chất lượng thấp, thì khó mà giành chiến thắng. Hai chiếc đầu Liêu Ninh và Kaneskov là ví dụ điển hình. Cùng loại phần cứng ở mức tương đương, nhưng năng lực xuất kích của máy bay trên hai tàu lại khác nhau rất nhiều. Nhật Bản từng chứng kiến trực tiếp việc Trung Quốc xuất kích hơn 70 lượt máy bay trong một ngày, và ở Vịnh Ba Tư cũng có thể thấy chiếc đại ngỗng bay hơn 70 lượt mỗi ngày trong suốt một tuần. Triển vọng tương lai, siêu hàng không mẫu hạm Phúc Kiến đối với Trung Quốc mà nói mới chỉ là khởi điểm. Trong chặng đường phát triển tàu sân bay sau này, Trung Quốc không chỉ phải tiếp tục tạo ra đột phá kỹ thuật, mà còn cần dựa trên kinh nghiệm của các nước cũng như thực tiễn khai thác chính tàu sân bay của Trung Quốc, từ đó xây dựng một hệ thống huấn luyện, quản lý, bảo đảm tác chiến thật sự hiệu quả, để tối đa hóa vai trò của tàu sân bay như một nền tảng tác chiến tổng hợp. Như tác giả nào đấy đã nói ở phần trước, từ phần cứng cho tới hệ thống, rồi đến hiệu quả tác chiến, khả năng mô đun hóa và tác chiến cường độ cao của tàu sân bay đều dựa vào sức lực và trí tuệ của hàng vạn sĩ quan, binh lính hải quân và cả hệ thống phía sau. Chỉ có phát triển toàn diện, Trung Quốc mới có thể giữ vị thế trong những cuộc chiến tranh tương lai.
Sự phát triển của tàu sân bay Trung Quốc gắn liền với nhu cầu xây dựng hải quân nhân dân hùng mạnh là bảo đảm quan trọng để duy trì chủ quyền, an ninh và lợi ích phát triển quốc gia. Do vậy, nhất định phải kiên trì tự chủ sáng tạo, đẩy mạnh hiện đại hóa hải quân, nâng cao năng lực tác chiến trên biển. Nếu như Liêu Ninh đã mở ra năm đầu tiên của kỷ nguyên tàu sân bay Trung Quốc, Sơn Đông bước đi trên con đường thực chiến hóa, thì sự xuất hiện của Phúc Kiến lại càng thể hiện bước chuyển mình quan trọng từ cường quốc khu vực tiến tới cường quốc biển. Trong tương lai, Trung Quốc kỳ vọng sẽ có tàu sân bay lớn mạnh hơn, hệ thống bảo đảm hiệu quả hơn và thế hệ sĩ quan, binh lính trẻ tuổi ngày càng nhiều để trở thành lực lượng nòng cốt của sự nghiệp vĩ đại này, cùng Hải quân Trung Quốc vươn ra đại dương. Hiện nay, từng bước, từng lời thề biển khơi mà Phúc Kiến đang thực hiện trong tuổi đời hải quân của mình chính là một bước tiến lớn, nhưng đặt trong toàn bộ hành trình của Hải quân Trung Quốc, nó vẫn chỉ là một bước nhỏ mà thôi.